Do không luộc nữa, luộc dừ quá thì nó bị lát. Mỡ chỉ vừa chín tới thôi. Nắm lúc gầu thái sống ra trần ăn còn được nữa. Cái cơ bản là mỡ gầu nó thơm. Đây này. Rồi. Cái nồi bên này là nồi bán chính này ạ? Vâng, là bán chính. Cũng là bán nhưng mà cũng là cho đầy lên. Bây giờ là chia nước cốt ra. Đây là cái nồi nước gì đây ạ? Nồi nước cốt xương. À, nước cốt xương à? Vâng. Ồ, nhìn nó sánh đấy. Tí nữa cái này chú có pha ra nữa không? Dạ có. Hết mẻ bắt đầu lại cho vào. Vâng. Cái nồi nhà mình nó có cái vành sắt này chắc để chống nóng đúng không? Kiểu chống bỏng đấy à? À, treo đồ à? Là nước cho khách uống đấy hả chú? Vâng, đấy là nước nhân trần. Còn nước chè pha kia. Nhà mình khách ngồi đến đâu ạ? Dạ. Nhà mình khách ngồi đến đâu hả chú? Ngồi đến đây ạ. Vâng, đến chỗ này thôi đúng không? Vâng, vâng. Vâng. Xin chào tất cả các bạn nhé. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với cả kênh của mình. Ngày hôm nay mình sẽ đưa các bạn vào trong trung tâm của phố cổ. Chỗ này là đầu hàng vải các bạn ạ, giao với cả phố Phùng Hưng.
Địa chỉ là 50 phố Hàng Vải là cái quán phở ngày hôm nay mình sẽ chia sẻ cho các bạn. Thực chất ra thì quán phở này ngày trước mình cũng đã quay rồi. Tuy nhiên ở đấy là mình cũng quay cũng rất là lâu rồi. Và không biết là đến thời điểm này thì quán phở có gì là thay đổi không ý. Ngày hôm nay mình sẽ dẫn các bạn đến đây để chúng ta xem là phở ở đây thì người ta ăn ngon như thế nào. Mình nói rõ chi tiết một chút là đây là quán phở Khôi Hói, hay được mệnh danh là quán phở Park Hang Seo ấy các bạn. Mình thì mình cứ hay gọi Khôi Hói, nó quen rồi, từ ngày xưa quen rồi. Chưa có bạn ngày xưa bạn thì đến đây, có thầy trò Park Hang Seo đến đây thì đặt tên là quán phở Park Hang Seo. Đấy. Thì địa chỉ là 50 phố Hàng Vải các bạn nhé. Lúc mình đang nói đây thì tàu hỏa người ta lại chạy ở phía bên trên này. Chỗ này là ngay cạnh đường tàu luôn các bạn ạ. Buổi sáng nhiều việc quá chú nhỉ? Vâng. Nhà mình có khách là từ mấy giờ đấy chú? Từ quay lại 5:30. Em thái tới anh ạ. Chuẩn bị cho mình ngày mới để bán hàng anh. Cái máy thái này em có điều chỉnh được cái kích cỡ của nó? Có anh ạ. Hình như là có cái vặn ở đây đúng không? Kiểu thế Đấy, này. vặn siết nó vào đúng không? Siết vào là nó bị mỏng hơn theo ý muốn của mình thôi anh. Năm 7 phút là sau. Tiện thật đấy. Lâu lâu cháu không ăn thì không biết là bây giờ là mình bán đến mấy giờ mình nghỉ chứ nhỉ? Bán thì quay về đến 9:15 tối. Tối là bán cả ngày luôn. Vâng, bán cả ngày. Chú Khôi thì chú đứng ở trong kia là chủ quán. Hà Nội thì có nhân trần với trà đá. Phở này nó phải có mắm mà nó mới ngon chú Khôi nhỉ? Đúng rồi. Cái mắm này nó đem theo nhiều cái chất đạm của cá, nó làm ngọt nước. Bọt đun một lúc là nó nổi lên. Đây là số hành rau mùi ngày hôm nay mình bán đấy hả em? Dạ không, nửa ngày thôi ạ. Xong hết mình lại thái tiếp đúng không? Dạ đúng rồi ạ. Còn để lâu nó bị hỏng. Thế là chỉ thái nửa ngày thôi ạ.
Miếng này là miếng ngon này. Dạ. Miếng ngon là mỡ nhưng mà nó không béo quá, gọi là vừa đủ. Có nghĩa là cái lượng mỡ của nó là không nên nhiều quá. Mà nhìn nó săn chắc lại. Vâng. Gầu nhà chú bán nhiều thế nhỉ? Ừ. Ngày hôm nay là chú bán tương này hay còn đâu nữa anh chú? Cũng chưa biết ngày thường thì chỉ thế này thôi. Vâng. Chỗ này của chú nó cũng phải rơi vào mấy chục cân rồi gì chú nhá. Đây một miếng này thôi nó cũng phải mấy cân, 3-4 cân. Gầu này là mình phải cho qua ngăn mát chú nhá, nó dễ thái. Cứng thịt thì thái nó đẹp hơn. Này lúc này là chú cũng đang phân loại gầu ra đúng không chú? Đúng rồi. Phân gầu mềm ra, gầu mềm, gầu giòn ra, gầu giòn. Màu do chế độ ăn của nó thì nó nên màu đấy, chứ còn nó có hai vế, một vế giòn, một vế mềm. Hai bên nó màu giống nhau. Giòn thì trông miếng cái mỡ nó đanh này. Thế thì để mà phân biệt một miếng gầu giòn với cả mềm thì mình nhìn kiểu gì chú nhá? Nhìn cái miếng mỡ nó săn, nó rắn rắn ấy. Giòn thì trông nó đanh miếng này. Còn đây mềm này. Đây cái này cái giòn này. Giòn thì trông cái mỡ nó đanh này. Đấy, còn cái này trông nó bình thường. Vâng. Đây là trông cái mỡ nó đanh. Chú. Nhà mình mở quán này lâu lắm đấy chú Khôi nhỉ? Tại chỗ này là hơn 20 năm rồi. Còn nhiều chỗ khác cứ đòi nhà phải đi ra đi đâu. Cứ bán quen thì bị đòi nhà. Thế những chỗ trước đây mà chú bán địa điểm nó ở chỗ nào chú? Phùng Hưng này, Lãn Ông này. Đầu tiên là Phùng Hưng à? Đúng rồi. Xong lại ra Lãn Ông. Lãn Ông là ra đấy được mấy năm hả chú? 2 năm thôi. 2 năm thì nó đòi nhà thì về đây. Thế về đây đến hơn 20 năm nay rồi. Cháu thấy chú bán ở đây cũng hợp đất đấy nhỉ? Còn đông hơn hai cái chỗ trước đây không chú? Đông hơn nhiều ấy. Cứ đi nhiều thì mỗi lần lại làm lại từ đầu. Và cũng bị giảm đi nhiều sau mỗi lần chuyển đúng không? Đúng rồi. Đấy, thế bây giờ chú phải cố gắng chú mua cái nhà ở đây chú ạ. Năm chú mua một cái nhà này. 5 cái á? Được không chú? Không. Làm sao mà. Nhưng mà nhà phố cổ này thì nó khác, nó không giống nhà chỗ khác chú nhá. Đây là đất rồng rồi nhưng mà đất vàng, đất vàng rồng. Phố cổ vẫn là đỉnh. Thường thì một ngày là chú Khôi bán được hết bao nhiêu cân gầu? Nói chung là nó tương đối nhiều rồi, không để ý. Vâng. Cháu thấy chú vừa có thái máy vừa có thái tay thì cái chỗ nào là chú sẽ thái tay ạ? Pha ra cho nó khuôn thành cái miếng nó đẹp để ra định hình, xong rồi cho máy nó đỡ xô máy. Là những cái chỗ thái ria ria này thì chú sẽ thái trước đúng không? Để cho nó vuông vắn. Vuông vắn miếng thịt thì đặt vào máy thái thì nó không bị xô, nó miếng thịt nó đẹp hơn. Trước không có máy thì thái tay. Là số lượng chú bán nhiều để thái tay ông Thái tay thì cũng nổi hành lách do khâu luộc nữa. Luộc dừ quá thì nó bị lát. Mỡ chỉ vừa chín tới thôi. Nắm lúc gầu thái sống trần ăn còn được nữa. Cái cơ bản là mỡ gầu nó thơm. Em xếp mà vừa thì em vẫn quay được, nó không vừa em lại bỏ ra. Vâng. Vào cái đường này là nó vào đến tận đáy đây.
Ở nhà có ai thay được chú nếm nước dùng này không? Chưa. Hơi đậm. Vâng. Hay ăn Thái Lan đây hả em? Còn một mẻ nữa cơ ạ. Mai thứ 7. Thứ 7 bán nhiều hơn hả? Vâng, xong cho đồ to kia. Trần xong rửa xong thì bắt đầu mới cho vào cái nồi này. Vâng, còn Linh thì sáng mai vớt ra thôi. Ngày nào cũng như vậy. Ừ. Đây là phần lõi của mắt lên thế chị. Lõi là ngon nhất của bò. Vâng. Phần này ăn thì chuẩn. Xa ra thì chị xay máy ấy. Đây là chỗ này cái túi lõi nhà mình đây hả? Cái phần giữa thì mình sẽ thái bằng máy. Đây phần này nó bé, nó không thái được bằng máy đúng không chị? Máy nó không quay được. Vâng. Ta vào thái tay. Này là thái nhiều không phục vụ được đấy. Xoay đúng theo cái chiều ngang của cái thịt này. Nó phải đúng chiều chứ không là nó bị dai ấy. Vâng. Không ăn được.
Tí nữa mà đổ nốt xương kia chắc nó phải đầy lên đây nhỉ? Vâng, có mũi giỏ đâu mà. Đây là giỏ to, kia là giỏ nhỏ. Xương này là chú đã chẻ hết ra rồi đây đúng không? Tức là người ta chặt ra rồi, xong rồi người ta đổ ra thau, mình về mình ngâm, mình rửa cho nó sạch. Xong bắt đầu mới bỏ vào nồi luộc. Rồi luộc xong bắt đầu quay vậy mới vớt ra sang xoong linh. Vâng. Vâng, đấy. Đây trong này là có xương sườn này. Ồ, xương sườn vẫn còn nhiều thịt nhỉ? Vâng, nó vẫn còn phải nhiều thịt thì nấu bát phở nó mới ngon. Vâng. Các loại xương này, xương sụn này, rồi là xương sườn, xương ống này, xương cổ, xương sống này. Là đấy, nói chung là thập cẩm loại xương là trong cái bộ của con bò. Vâng. Bỏ ghế vào. Cầm vợi thùng ra. Áo vàng em ơi. Ơi, phải gửi đồ lên đằng sau ai không? Khách ăn bát gì đấy em? Dạ, 2 lõi 1 sốt anh ạ. Ừ. 2 lõi 1 sốt rang đây là đấy nha. Một lõi thôi, một sốt rang đấy là. Cái này kia chui đâu mất rồi. Ở chỗ nào cũng được, cũng được. Anh tìm mãi không thấy. Con này trẻ lâu lắm. Sao? Ai cũng gặp nó là trêu. Nhưng lúc nào nó cũng được cười. Ta xem này. Lõi trần nè. Vâng, lõi trần. Bát này bao tiền này em? 75.000. 15.000. Tại sao để em làm rồi bán sang ngoài nhà mình lắm. À đây là đơn khách đặt này em. Vâng, thái gầu em ơi. Thái gầu bá ơi, giấy này. Gọi bá, chả bá. Hay là em nhỉ? Thái không? Đây em ơi. Bát này là bát 9 này em. Cái này là tái lạm anh ạ. Ừ. Đây mình có cả cà bò à chú Khôi? Cà tủy. À. Nhiều người ăn không hả chú? Không nhiều lắm. Đa số phục vụ nhậu. Thế hả? Ăn mang về. Nhưng mà rượu kia bây giờ ít rồi. Trước có khi sáng sớm ra đã có khách nhậu rồi. Thế à? Đó, mọi người sợ thổi chú ạ. Đây cháu hôm nào cháu đi xe cháu có dám dính hạt nào vào đâu. Chứng tỏ nhà chú làm món gì trong của con bò là cũng có đấy đúng không?
Trước đây còn có cả đuôi nhưng mà sau này hình như toàn nhập từ Trung Quốc về nên là không dám làm nữa. Vì luộc lên sau nó cứ kiểu gì nó nhanh hỏng lắm. Cái này bín rồi. Ai vào để nước ở trong đó. Này, hai cái đơn này, cái đơn này là có 10.000 quẩy nhá. Về đây lấy 200 chưa? Đấy, chuyển khoản được. Người ta gọi món gì đấy? Chín dầu anh ạ. Chín dầu ạ. Cho nước vào Hưng nhá. Nước vào đây đỡ sôi. Rơi thì múc trên lạnh được. Đây có nhiều khách mang về không ạ chủ Khôi? Nhiều đấy, tương đối đấy. Hôm nay trời mưa chắc người ta cũng mua nhiều hơn. Không, cũng tùy ngày nào chẳng có ấy, nhưng mà tất nhiên nó nhiều hay ít nó cũng không đáng kể. Nó cứ đều đều. Vâng. Vào bàn đây anh. Đây ngồi đây. Bát lạng không hành tây nhé. Nó dai. Lạm không hành tây. Anh ăn quẩy không? Có bánh thôi mà. Anh đi vào bàn đi. Để ta nằm trước thôi. Đây, một hộp lam mang về nhá. Bà ơi, cái cốc vang vào lấy tiền chưa? Bánh cầu chi á? Đấy không? Có quẩy không? Đấy rồi, 60, 65 con đây. Tiền để bàn chả cầm thì mẹ bàn. Xin chả cầm chả nhẽ. Chả cầm thì chả nhẽ. Có không? Chả cầm có không? Qua về chú à. Ban này là bao nhiêu tiền đấy? 75 anh ạ. 75.000. Đây là lõi đúng không? Vâng ạ. Nhà mình chứng tỏ nhiều người ăn lõi nhỉ? Vâng. Lúc này khách đông quá bác nhỉ? Này chưa ăn thua gì. Thế à? Cứ bảo rơi vào thứ bảy chủ nhật thì thôi mà cứ đứng đây này. Vâng. Ở Mỹ chỉ cãi nhau. Bàn ghế bên kia như mình cũng có đúng không ạ? Có. Đấy cái nào đông là họ sang đấy đấy. Vâng. Đấy và vào trong nhà bên trong bánh cuốn. Lại ngồi cả bên Có. trong của hàng bánh cuốn luôn đó. Ngồi rộng hết sang bên kia kìa, kín Vâng. mít này, đông lắm. Như ngày hội, gọi là hội phở mà. Vâng ạ. Đông. Còn ngày Thường này thì nó thứ bảy chủ nhật sẽ đông hơn khoảng bao nhiêu? phải gấp mấy lần. Gấp mấy lần? Wow. Gấp mấy lần. Mình không tính Bởi được. vì trong này là phố cổ các bạn ạ. Phố cổ thì vào ngày cuối tuần thì mọi người đi chơi nhiều. Đã thế về buổi chiều thì Tây nó đi ăn nhiều. Người nước ngoài ấy. Thế ạ? Nước ngoài Hàng họ đi ngày ăn thì nhiều mình lắm. buổi sáng đông hay chiều đông hơn hả? Sáng đông hơn. Chiều đa số là dân người ta có khi mời nhau ăn rồi. Thế là chiều họ đi ăn cái khác. Còn Tây thì đa số họ đi chơi xong rồi chiều về họ ăn ở đây. Khổ mình lại còn không biết tiếng. Nghe chữ nọ ra chữ kia buồn cười lắm. Vâng. Thế toàn là nghe tín hiệu là chính. Vâng, tái. Bát tái đây không em? Vâng. 55.000 đấy hả? 50 đi. 50. À 50. Hai tái. Này 2 tái. Để xem như này xem nào. Nhà mình 3
người à? 3 người thì hay là vào trong nhà. Anh thì sao? Đây này, đâu? Uống nước cho bà nhá. Ở bên uống nước cho bà nhá. Tôi về bà nước cho. Vào trong nhà thì uống cho ta cốc nước thì ngồi đấy. Mấy túi? Hả? 3. Trứng này để làm trứng trần đấy bác nhờ? Trứng trần đấy. Mỗi túi là 30 quả. Ngày Vâng. mấy túi? Vâng. 30 quả. Mà hôm thứ Bảy Chủ nhật chả trần đâu, chả bán. Không trần kịp mà bán. Thế ạ? Là thứ Bảy Chủ nhật là không bán luôn đấy ạ? Lúc nào dỗi thì bán, còn đâu bận. Vâng. Ra hàng thì không kịp thì không bán. Bác lấy ra này chỉ một tí là hết này này. Đấy, trần tí là hết. Cứ một chốc là bác lại đập thêm. Cứ chốc là đập thêm. Lần trước thì mình quay nói chung là cũng sơ sài với cả nó cũng lâu rồi ấy. Thì bây giờ là cái video đấy là nó không còn người xem nữa. Trong cái đấy thì mình lại khán giả lại rất là nhiều. Nên là hôm nay mình quay lại đây để mình chia sẻ cho những khán giả mới đăng ký kênh mình để xem biết được cái quán phở này. Các bạn ở Hà Nội thì không còn xa lạ gì với quán phở Khôi Hói rồi. Còn những bạn ở xa rồi là những khán giả nước ngoài thì sẽ không biết. Đây là một trong những quán phở mà gọi là theo mình nghĩ là nổi tiếng top 1 của Hà Nội luôn. Và cũng là quán phở lâu năm ấy, người ta bán cũng phải trên 20 năm rồi. Đó, mà quán này thì rất là đông khách các bạn nhé. Mình gọi một bát tái, kèm theo đó là mình có gọi thêm cả pín nữa. Ở đây người ta có bán pín các bạn nhé. Bát này là có giá là 65.000. Còn nếu mà mình gọi tái không thì chỉ có giá là 50.000 thôi. Kèm theo đấy là cái bát sốt vang này. Sốt vang ở đây người ta làm cũng nhiều người khen sốt vang ở đây ăn cũng rất là ngon đấy các bạn. Nên là mình gọi để mình review chia sẻ cho các bạn xem là cái bát sốt vang này 65.000 các bạn nhé. Đây các bạn nhìn này, cái màu sốt vang thì cũng rất là đậm. Đây, bánh phở thấm màu sốt vàng các bạn này. Đó. Còn cái bát này thì hôm nay mình sẽ gọi thêm cái phần pín này. Không nhiều quán người ta bán pín đâu các bạn ạ. Ở đây thì chú Khôi chú bán cả cái cà bò nữa, nhưng mà mình không gọi cà bò. Hôm nay mình ăn cái pín này thôi. Đó, hôm trước thì vừa quay cái phở tủy, hôm nay quay cái phở pín. Pín này ăn nó như là gân đây này. Trước tiên thì mình sẽ ăn cái này trước các bạn nhé. Rồi, mời các bạn. Nước phở ở đây rất là ngọt các bạn ạ. Đây các bạn nhìn này. Cái màu đục này là màu của xương này. Đó. Có đường ấy nhưng mà nó rất là hòa hợp với cả cái vị ngọt của xương này. Quán của chú Khôi ở đây thì có cả mắm để cho mình thêm vào. Nhưng mà mình nghĩ là chú Khôi chú đã pha nó đậm rồi ấy. Mình ăn mình thấy đậm thì các bạn chắc chắn là các bạn không thấy nhạt đâu. Có hạt tiêu này. Và các cái khác thì cũng giống như là các quán thôi. Đây giấm tỏi này. Cái hũ rất là đơn giản. Có thêm cả chanh, cả giấm. Pín này ăn nó rất là giòn này các bạn này. Ăn nó giòn như là gân, cái phần gân mềm ấy. Bạn nào mà thích ăn gân thì chắc là các bạn cũng sẽ thích ăn cái phần pín này. Đó. Giờ bây giờ mình phải cho chút tương vào. Thịt tái ở đây là quán người ta dùng máy người ta thái, nó được mỏng như này các bạn này. Và mỗi một cái miếng thịt tái thì nó nhỏ nhỏ, nó vừa ăn thôi. Mình thấy thái này thì nó cũng vừa miếng ăn của mình đấy, nó không nhiều mà nó không ít. Bánh phở ở đây là mềm dai, không phải mềm bở các bạn nhé. Cái sợi phở thì cũng ngắn đây này, nó không dài đâu. Đó các bạn thấy không?
Bên dưới nhiều gân. Hôm nay hứng lên lại muốn ăn gân, thích chia sẻ gân cho các bạn. Thì nhỏ ăn gân này nó giòn, nó cũng rất là sướng mồm. Cái nước phở lúc này nó thấm vào trong cái phần bánh này các bạn ạ. Ok, bây giờ mình chuyển sang mình ăn cái này các bạn nhé. Cái phần bánh phở, cái nước màu sốt vang này nó thấm vào trong cái bánh phở này. Chậm một tí mà bánh phở nó cũng hơi nát đi một tí các bạn. Nhưng mà ăn thì nó vẫn ngon. Gân thì dừ rồi. Cái này mình ăn nó nhiều thịt nạc không? Không có gân, không có mỡ. Ăn nó hơi bã một tí. Cái miếng này mới ngon này các bạn này. Cái miếng này nó mỏng, nó nhiều gân. Ăn cái này nó sẽ béo này. Vừa béo mà nó sẽ có cái độ dai dai ở phần gân này. Như mình ăn ấy thì mình thấy là cảm nhận rất là rõ cái sốt vang nhưng mà nó không bị nhiều ấy. Các cái hương vị làm cho mình cảm thấy nó ngấy ấy. Mặc dù là mình thấy có vẻ như là cái nước dùng nó rất là đậm đặc đúng không? Đó. Nhưng khi mà ăn vào thì cảm nhận rõ vị sốt vang này nhưng mà nó vừa, nó không bị ngấy cái vị đấy. Cái màu nó lên này là chú dùng cái màu điều. Vị phở là nó đậm của cái hương vị nước mắm ấy các bạn ạ. Nước mắm nó rất là hợp với cả phở. Ở đây các bạn ăn thì thỉnh thoảng các bạn sẽ nghe thấy cái tiếng tàu nó đi đằng sau, nghe cũng khá là thú vị. Có thể nói là chất lượng phở thì mình thấy là rất là ok. Cộng thêm cái là nó có cái vỉa hè truyền thống và nằm bên cái đường ray tàu này, nhiều người cũng thích ngồi ấy. Ngon không anh? Ăn ngon đấy. Bác Hiền phát biểu cảm tưởng em này. Ăn ngon đấy. Nước thế nào hả anh? Nước ok. Phở dai, nó không bở. Thịt tái ở đây ăn nó không bị dai. Nói chung là buổi sáng này bao giờ thịt bò ăn bao giờ là cũng có cái độ tươi nhất định của nó. Cái quan trọng nhất, đáng nói nhất đây chính là cái nước dùng ấy. Thì nước dùng phở ở đây là chú ý pha theo một cái phong cách riêng. Về cơ bản thì mình thấy là nó có độ ngọt của xương, độ ngọt của đường và nó rất là hài hòa, rất là dễ ăn. Vị phở thì đậm đà các bạn ạ. Chú nhấn lên cái độ mặn của mắm ấy. Bạn nào mà không ăn quen thì các bạn sẽ cảm thấy là nó hơi đậm hoặc là hơi mặn một tí. Còn đối với cá nhân mình thôi thì mình thấy là cũng vừa. Bởi vì khẩu vị của mình ăn mặn mà. Đối với cả sốt vang thì mình thấy là cái vị sốt vang thì nó rất là rõ nhưng mà nó không bị kiểu như là mạnh quá khiến cho mình ăn cảm thấy ngấy ấy. Bánh phở thì ăn rất mềm các bạn nhé. Bánh phở ăn mềm dai chứ không phải là mềm bở. Thì đấy là tất cả những cái chia sẻ của mình các bạn nhé. Cảm ơn các bạn rất nhiều vì đã xem cái clip này. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại. Bạn nào đến khu vực phố cổ này các bạn sẽ thấy là cái chỗ để ô tô nó rất là hiếm. Tuy nhiên ở cái vị trí này thì đây là cái chỗ để xe ô tô mà rộng rãi và thoải mái nhất trong khu vực
phố cổ đấy các bạn ạ. Đấy chính là cái phố Phùng Hưng bên cạnh này. Đấy các bạn thấy là cả cái phố Phùng Hưng này người ta cho để xe, là cái bãi để xe của nhà nước luôn đấy các bạn ạ. Đân ơi, Phương ơi chạy ra đây nào. Trước mặt con ơi.